Hello mọi người. Lì đi ngủ tiếp à? Hồi nãy mới trúng tủ mới gọi xô không à? Ngủ tới 12 giờ là xong luôn ấy. Số 7 à. Hello anh tên gì ạ? Thôi nhà mình chưa ăn đó, không có muốn ôm xô đâu, đừng có ngủ à. Hello mọi người. Luôn bên em là tôi, lúc này không chút thay đổi. Thế nhưng bây giờ em muốn chia tay vì tôi vẫn còn trẻ con. Anh Tây, Tây giờ tên gì vậy? Baby Biết em Kachima, chào cái stay em. here with me Kachima. Hụt hẫng, khát nước mắt À, nhớ hello cay anh Tiến. buồn Hồi nhân. nãy giờ mới chịu trả lời luôn. Gì mà hoàng hồn vậy? Lộn giờ chứ. Nhưng trong anh bao tố nên câu em đừng đi nữa, nhưng đôi môi mím chặt chẳng thể một lần nói ra, chẳng ai có thể chỉ một em cũng mới ngủ dậy chẳng lần nói nào chỉ nay mọi người đâu hết người ta. Hello mọi người, mình không thể kéo hay sao ấy, chỉ vì tôi ngây ngô. Thời gian sẽ mình chưa. À, nhớ rồi, hôm nay là chủ nhật, chắc mọi người còn chưa dậy á. Em ngủ còn chưa đã nữa. Hình như anh Tiến mới xem show em lần đầu hay sao ấy. Không nhớ hay là đổi tên em không biết. Chứ đâu có nói chuyện đâu, vô nói chuyện với em đâu sao biết. Vậy tên trước là gì á? Hello Thế Kim nha. Hello anh bán nước mía. Em bước đi nhẹ nhàng, nhưng trong anh bao tối. Vậy là không chắc em được đâu. Đổi tên một phát là em không thể nào nhớ được. Lầm lỗi đâu chỉ một giây mà xóa mơ. Mình không thể lâu dài chỉ vì tôi ngây ngô. Cảm ơn Thế Kim nha. Thời gian sẽ mình chung tất cả. Mới ra đổi tên thế sao đó. Đi bộ mặt chúng ta hôm nay buồn vui vì chẳng cần tôi hấp tế. Đã từ chối cơ hội để đời tôi vững vàng. Đúng mà. Mỗi khóc giữa cơn mưa bay đâu đâu là chạm đáy của nỗi đau. Trong gương cũng thì em được không? Baby, sao đổi được? Baby, catch me. Em thấy mọi người hay đi baby, ra đổi tên xong rồi mới vào lại á. Hello Minh Thanh. Mình không thể lâu dài. Già rồi. Chỉ vì tôi ngây ngô. À, có áo mới đổi được trong râm vậy em cũng đổi được á đúng không? Mà em không biết đổi đâu á. À, thấy rồi.
chẳng cần tôi ở đây. Đâu mùi khóc giữa cơn mưa mới thấu đâu là chẳng đầy cuốn nỗi đau. Có nên đổi tên không đây? Không muốn ở thay mình chăm sóc em những ngày tới. Rủ mày đi xem phim rồi mày bao đó nha. Những trái cây đầy ngoài tôi. Để em đổi thử. Rồi từng ngày trôi qua trong thâm tâm bỗng chợt nhận ra ấm áp chẳng về mỗi lúc khi em đến ngày hôm ấy. Một người đang đứng gần ngay kế bên vội cầm bàn tay em lội đi nhanh trước mặt của anh lúc đây. Mà rằng rồi biến mất, rồi nhiều lần khi em thấy anh cười, nhiều lần nước mắt rơi xuống ướt nhòa, rằng lòng mạnh mẽ đi kế bên và muốn nói đừng buồn một người không nhớ đến ta. Dạ, tí em hát mà trời của em nha. Khóc cùng nhau mà cỡ sao ta vội muốn cách xa. Tình yêu vỡ tan cứ quay đầu lại phía sau, xem ai đã đang kề cạnh ta lúc đau. Tình yêu sao khác thường, đôi lúc ta thật kiên cường. Nhiều người trách mình điên cuồng, cứ lao theo dù không lối ra. Một khi đã yêu, trái tim bằng lòng thứ tha cho quá khứ hai ta từng đi qua. Hello anh Thịnh nha. Dạ em idol mới. Cảm ơn The King. Hello Hoàng. Nhiều lần nước mắt rơi xuống ướt nhòa, dặn lòng mạnh mẽ đi kế bên
dù không nói ra. Một khi đã yêu trái tim bằng lòng thứ tha, cho quá khứ hai ta cùng đi qua. Hello Yên Uyên, hello Bảo Bảo nha. Cảm ơn Thạch Kiên, Thế Kiên. Em hát hay. Em cảm ơn. Tình yêu vỡ tan cứ quay đầu lại phía sau, sẽ mai đã đang kề cận ta lúc đau. Tình yêu do khác thường, đôi lúc ta thật kiên cường. Nhiều người chắc mình điên cuồng, cứ lo theo dù không nói ra. Một khi đã cho phép rồi. Nghe. Nhà cô có hai. Khóc gì mà khóc, chị giàu rồi đó. Nóng quá. Mọi người đâu hết rồi? Dạ, em đang bật đây. Mặt trời kia dù ở đâu, dù ngày trôi nhanh hay rất lâu, ánh sáng ấy vẫn là như thế. Vậy mà sau khi không có anh, đường nào em đi cũng vắng tanh. Thời gian ơi xin hãy cho nhanh đêm đừng lại ở bên anh. Đôi mình yêu nhau từ khi anh nói với em rằng mỗi chiều khi trời nhã nhem, anh lặng thầm và đi theo em, cùng em qua con đường đèn đường khuya dù không sáng lên. Đừng là nhẹ có anh như mặt trời dịu em. Biết này nó bị sao sao ấy. Mây trời giang tay che mắt anh nhìn xa vời, điều gì muốn đến rồi thì sẽ đến thôi. Em luôn tin phía sau cơn ngủ mê anh sẽ về. Mặt trời kia dù ở đâu, dù ngày trôi nhanh hay rất lâu, dù là mình xa cách nhau, anh rằng ấy vẫn là như thế. Vậy mà sau khi không có anh, đoạn đường nào em đi cũng vắng tanh. Thời gian ơi xin hãy cho nhanh em đừng lại ở bên anh. I just wanna be with you. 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 Anh cô để chắc cho mỗi ngày anh em nghe đôi lời. Em đâu có sơ mỗi ngày nơi. Đâu không em không người mây và gió đang thay lời em nhớ nhớ luôn tiếng cười. Em luôn rơi mặt mây nơi xa chân trời hay đang ở trong vòng tay bên ai kia rồi. Cái dáng là không có đi làm quá à, lâu rồi mới xem sẽ xô sáng của chị ơi, vô cái đi ra mất tiền. Sẽ đến thôi. Em luôn tin phía sau cơn ngủ mê anh sẽ về. Mặt trời kia dù ở đâu, dù ngày trôi nhanh hay rất lâu, dù là mình xa cách nhau, anh rằng ấy vẫn là như thế. Vậy mà sau khi không có anh, đoạn đường nào em đi cũng vắng tanh. Thời gian ơi xin hãy cho nhanh em đừng lại ở bên trời ở đâu cũng sáng như thế. Không có anh sáng ấy không tới nơi em. Lãng quên rất yêu em.
trời khi dù ở đâu, dù ngày trôi nhanh như rất lâu, dù là mình xa cách nhau, anh sang lấy vẫn làm như thế. Vậy mà sau khi không có anh, đoạn đường nào em đi cũng vắng tay. Thời gian ơi xin hãy cho nhanh đêm đừng lại ở bên anh. Chiều hay mai có xô, em chưa có lịch nữa chưa biết. Hello trò chơi cuộc đời nha. Thiệt không á? Cảm ơn Phát nè. Giữa mênh mông hoa mặt trời trải dài cuối chân đồi. Sao cứ kêu rác miếng thôi. Bài nào hơn thì em biết.
Trọng Nguyễn. Nhớ chứ. Không biết bài đó, em không biết bài Vợ Người Ta. Rồi đây phải làm sao bây giờ? Và em mong cho trời sáng nhanh để em được gặp anh, mình cùng đi hết con đường kia. Nóng quá. Để em kể cho anh nghe nỗi buồn của em vài tháng trước. Là đứa con gái ấm nhách với 40 kg, đâu phải ai mơ cũng được. Sáng dậy trễ để chưa ăn cơm, mình chiều làm gì thì chưa biết. Tối thì ra đường chở ra đi chơi, nhưng tại ông trời là mưa miết. Em đành ở nhà, đành ăn vặt áo đồ, cuối cùng em gặp anh. Nước da ngâm đen mặt thì đầy mụn, nước so chí phèo thì đâu kém. Nhưng mẹ em bảo vì tâm hồn mới đúng là chữ yêu, nên em cắm đầu cắm cổ vân treo. Dù biết bạn bè nói em đủ kiểu, vậy mày xấu, vậy mày lùng, nhìn cái tướng y như con heo. Sao mày nói tao nói giống Sơn Tùng và mày rất nhiều thằng thêm. Bắt đầu nổi điên rồi phải không, giở trò đầu gấu nó phải không. Nhưng mà sự thật nó là như vậy, em đâu chơi trò vu khống. Nhưng mà khổ nỗi là em yêu anh, em đâu lo miệng đời. Chỉ là đôi khi làm biến nhắn tin nên em giả bộ mất công chuyện rồi để anh chờ đợi, để anh hỏi thăm. Đơn giản em thích vậy, nhưng mà cho em hỏi này, khi nào mình tiếp tục cãi nhau đây? Yêu là ghen, yêu là mong, yêu là chờ, yêu là nhớ. Yêu là giả lơ hết mấy nhỏ kia ra, không ăn bạch tai biết chớ. Yêu là mòn mỏi đợi chờ, đơn giản chỉ là dòng tin nhắn. Yêu là chỉ hôn nhẹ nhiều môi thôi, đặc biệt không chơi trò cắn. Yêu là ghen, yêu là mong, yêu là chờ, yêu là nhớ. Yêu là giả lơ hết mấy nhỏ kia ra, không ăn bạch tai biết chớ. Yêu là mòn mỏi đợi chờ, đơn giản chỉ là dòng tin nhắn. Yêu là chỉ hôn nhẹ và môi thôi, đặc biệt không chơi trò cắn. Quạt nè, đợi em đi bắt quạt cái nha. Nãy giờ anh tiếng treo hay sao rồi mà giờ mới chào luôn. Cảm ơn Thế Kiên, cảm ơn anh trò chơi cuộc đời nha. Mi tên gì vậy hả? Mi không biết. Xuyên diệu em cũng biết làm thơ, vì là giờ trong đầu em toàn thương với nhớ.
đi cùng với anh trên một đoạn đường dài, chỉ muốn một lần nắm tay rồi đi đến sáng mai. Chuyện em nói là phải ngày một ngày hai, nếu như anh gật đầu mình bên nhau đến mãi mãi. Cuộc đời em đã từng là bản nhạc buồn, chỉ thấy anh remix là em sẽ lên luôn. Từ ngày gặp anh em lại thấy bay bổng, chẳng còn thấy chật chội, chẳng còn rậm khuôn. Lại đây em nói nhỏ, anh làm cái gì cũng để em phải nói à. Mặt thì ngáo ngáo, điệu cười thì ngơ ngơ, suốt ngày nói anh tôi vơ vẩn cũng để đem về em mơ. Chuyện trò với anh từ đêm đến sáng, chẳng cần một giọt cà phê, không cần không cỏ không men không rượu, nhưng mà anh vẫn cứ làm em mê. Có yêu bản thân mình không? Nếu có làm tình địch với em nhé. Nhà anh có bán rượu không? Mà sao nói chuyện với anh em say quá. Dừng lại nhanh, cười thêm cái nữa là tim em đứt phanh. Nhà anh có sao anh không ở mà lại đi chuyển hộp khẩu vào tim em. Anh có thấy cuộc đời mình dàn chẳng khi cứ hoài lặp đi lặp lại. Vậy thì đến đây với em đi chứ sao còn cứ hoài tìm ai. Vòng tay em không quá lớn, chân cũng chẳng được quá dài. Nhưng mà để ôm anh hay để đến với anh thì với em việc gì cũng không ngại. cảm ơn Thế Kiên, cảm ơn anh Tiến. Mình có yêu bản thân không? Thì có chứ. Cô gái năm 2 à? Bài đó biết hát được không? Anh Tony làm cái gì vậy? Em là ai à? Không biết.
biết thôi. Em từng là duy nhất, là cả khoảng trời trong anh. Hát bài gì đây? Các ai muốn nghe bài gì không? Em mở cho nghe nè.
Không biết đâu. Mở ra cho nghe ha. Để nghe hết bài này đi rồi em hát luôn cho lỡ bớt, lỡ bắt rồi. Khi mà trả lời phủ phàng với em vậy. Ừ. It's all set and turn here. Hey, trời vẫn ngát xanh, gió vẫn trong lành, nhưng một ngày đẹp trời liệu em còn muốn lên xe và ra đường cùng anh. Không cần make up, hey, cũng chẳng cần phấn hay son, cao hơn mét rưỡi lại gần nửa tạ, nhưng mà em vẫn cứ ngon. Mình gặp nhau vào một ngày đầy gió, khi trong lòng vẫn còn nặng tâm tư, trên tay anh nhiều cân vẫn cháy đỏ. Anh ngồi cạnh anh cái đâu gãy lắc lư, đưa tầm mắt nhìn thành phố lúc đêm muộn, ngắm những tòa nhà đầy sáng như sao. Nghe đêm thì thầm và nghe sóng cuộn, em có nghe thấy nó mình xôn xao. Em ơi cột cháy, anh thấy có đám khói ngay đây. Tay em thì không cầm bật lửa, mà sao đốt tim anh cháy đỏ. Vì đầu nhau chỉ còn xe nhỏ nhỏ, nhưng cũng đủ làm anh thấy mênh mông. Qua từng con phố đêm xanh đỏ, một mình anh chấp hết giọt đau. Lạ ơi. Và gì nữa ta? Nhà anh nhớ em à? Cảm ơn anh nha. Gì đó anh Tống? À không biết vậy thôi, không hát luôn. Đưa nhau có bao nhiêu ngày dài, cùng vượt cả ngàn chông gai. Nào cầm tay anh mình cùng đi nhanh, em mới lo chi chuyện ngày mai. Dù còn có phía sau ngàn nỗi đắn đau, rồi lỡ mất nhau thật lâu, thì vẫn có anh chạy đến với em, đưa tay ôm lấy em thật lâu. Hey, gặp em 20 năm cuộc đời, rồi phải lòng có vài lần đi chơi. Nhìn em là biết tương anh làm dù chưa kịp giải đầu nữa. Yêu là phải nói cũng như đói là phải ăn. Em mà đã thích thì đừng một lăn tăn, khác là phải uống đêm lại phải đắp chân. Anh sẽ tạo điều kiện chữa nào còn khó khăn. Lúc đó em chưa dọn, chỉ mới hát có 2 bài thôi à. Trải rực rỡ nhưng mà trời mùa hạ cũng đủ để anh thao thức cả đêm. Anh vốn đã rất hay cười, giờ lại còn biết làm thơ. Lâm vô trễ. Một trễ. Vô trễ rồi còn la à. Tiện cho anh hỏi giá trái tim, bao nhiêu thì em bán để anh còn biết đường lặng lội tìm sang mua. Ê, ngày nắng, ngày mưa, giữa trưa hay chiều tối, chỉ cần em gọi là anh sẽ qua, ở đâu cũng được, dù gần hay xa. Chạy đến với em, anh chẳng lo vấp ngã. Ê, anh không sợ cả thế giới, chỉ tôi sợ ma. Anh chẳng mày biết ham chơi, chỉ đôi khi hay là cả. Anh không phải là ca sĩ, cũng cho em được cả ngàn lời ca. Em ơi có cháy, anh thấy có đám khói ngay đây. Tay em thì cũng cầm bật lửa, mà sao đốt tim anh cháy to thế này. Nhìn đầu nhau chứ còn xe nhỏ nhỏ, thì cũng đủ làm anh thấy mênh mông. Được rồi, tí chị hát cho. Phải bắt hát rap mới chị. Một mình anh chấp hết giọt đau. Lâm Hồng có bắn theo dõi chị ha. Nó theo dõi là nó hiện lên mà. Những chị chơi luôn. Có sao không biết được. Mỗi lần chị xô là nó có thông báo chứ. Vậy là tại không có bấm vào xem này, chứ không phải là không biết. yêu anh yêu những giấc mơ. Giấc mơ dài thật dài và em không có lối ra. Chơi gì kỳ vậy? Bấm 2 lần là nó quỷ mất rồi. Bằng tất cả những gì em có, bằng cả yêu thương, dù dấn thân vào ngục tôi. Yêu thôi anh là ánh sáng, xin anh gần lại bên em, đừng rời xa em. Xin đừng bỏ em mà lại, xin đừng dập tắt đi nỗi nhớ không tên. Theo em đến cuối cuộc đời. Yêu là chẳng nghe điều gì, yêu là chẳng biết chi. Dù mai nắng sau cơn mưa kia, em sẽ đớn đau thật nhiều, nhưng không hề hối tiếc và chẳng cần lo.
vì trái tim em không anh chắc sẽ ngừng đập. Đang bận gặp, đang bán cà phê, đang gì? Hello anh Tống Giang. Thông báo mà giật hết mình à. Anh tưởng bấm hai lần là xem được nhiều hơn chứ. À, chọc em à. Chẳng tiếc gì bằng tất cả những gì em có, bằng cả yêu thương dù dấn thân vào ngục tối. Yêu thôi anh là ánh sáng, xin anh gần lại bên em, đừng rời xa em. Xin đừng bỏ em mà lại, xin đừng dập tắt ở trên đây nè. Thôi bây giờ chị ráp chiều chị không ráp nữa. Yêu là chẳng nghe điều gì, yêu là chẳng biết chi. Dù mây nắng sau cơn mưa kia em sẽ đớn đau thật nhiều, nhưng không hề hối tiếc và chẳng cần lo vì trái tim em. Dạ em đang xô xíu hết xô em mới làm ý được nha. Không, chị sẽ không đáp. Khi một mình thì lại không, cố tỏ ra là mình ổn, nhưng sâu bên trong nước mắt là biển rộng. Lắm lúc chỉ muốn có ai đó giang tay em lấy tôi vào lòng, cho tiếng cười trong mắt được vang vọng cô đơn một lần được khỏi những khoảng trống. Mình làm tin phủ nắng lại u uất để trời cảm xúc tìm về với mong sống, để nói buồn thôi bám với màn đêm xuân trên khóe mi. Ngày mai cho ngừng động chỉ một lần thôi, cho sự yếu đuối hôm nay tôi đợi mong. Người lạ ơi, người đến ủi an tâm hồn này được không? Người lạ ơi, xin cho tôi mượn bờ vai đầu ruột ngã vì mọi mệt quá. Người lạ ơi, xin cho tôi một nụ hôn, mượn rồi tôi trả đừng vội vàng quá. Người lạ ơi, xin hãy ghé mua giùm tôi một liều quên lãng để tôi thân thác. Người lạ ơi, xin cho tôi một niềm vui để lần yêu đuối này là lần cuối thôi. À, anh Tony cứ móc mũi xuống. Có cần phải khóc như thế không? Anh đậm cái chữ đó lên không? Em có mặt đâu mặt kêu mi hay không? Nói chưa kêu chi rồi ai cũng kêu em heo kìa. Nhắc tôi quá khứ không để tâm tới những ngày tôi gian dậy, mở lòng bao dung bằng tất cả thương cảm, dù biết chẳng thể cùng đi hết ngày mai. Cứ nhẹ nhàng mình yên như mây trôi, cảm xúc không cần phải nghe lối, lắng nghe thật khẽ có lòng tôi. Một người tôi cần lúc này chỉ vậy thôi. Người đó xin cho tôi một bờ vai tựa đầu gục ngã vì mỏi mệt quá. Người đó xin cho tôi một nụ hôn, mượn rồi tôi trả đừng rồi vang quá. Người đó xin
Sao ai cũng cười vậy. Nói MC Dinh Dũng mà cứ kêu mi heo miết. Khi em ngoài em hỏi em không hát được đấy. Có bài nào hay mà lạ lạ không ta? Em không giờ em không nhớ tên bài hát. Muốn nghe bài gì không em hát cho nè. Em hết biết bắt bài gì rồi. Cho em cái tên đi. Yeah. Cùng anh bắt qua bao đại dương, cùng anh đi vượt ngàn con đường, phiêu lãng nhà mây trời xanh ngát như giấc mơ ta, và đời vẫn thế vẫn mãi trôi. Tháng năm dài mình có đôi, dù là ngày mưa hay nắng xanh ngời, vẫn mong cùng người bước qua. Giọng em á anh Quân ơi, chứ em có 40 mấy ký à. Nói sư Dinh Dũng mà cứ kêu mi heo. Có anh bên em bình yên, ngoài kia bão phong ba dịu dàng và âm mát. Nhiều rác nữa cho nghe. Cùng anh băng qua môn trùng khơi, cùng anh đi tận cùng chân trời, ấm áp như giấc mơ dài, đi tay khắp chốn xa xôi, cả đời vẫn thế. Không có đâu, phải vô tạ mới xuất chuồng được chứ. Vô tạ là phải 60 ký mà đúng không? Hay nắng xanh ngời, vẫn mong cùng người bước qua. Tay em chẳng hơn đi, hay là mất nhau dẫu mai về đâu. Nếu sau lưng anh mọi gồm bè mọi lo lắng nhẹ như mây bay. Xích môi em chẳng hơn đi, để những dấu yêu ta không nhận phai. Có anh bên em bình yên, ngoài kia bão phong ba dịu dàng và ấm mát. Heo nào mà 40 ký ta? Chắc heo lứa thôi. Chỉ qua thêm một ngày mới biết thế nào là yêu. Một ngày trôi qua vội vã nhưng trong anh rất nhiều.
chia làm hai. Một người trong anh từng nghĩ chúng ta sẽ bên nhau trọn đời, nhưng nếu lỡ một ngày em nói lời chia tay, anh sẽ thế nào đây, em sống thế nào đây? Hãy để cho anh được yêu, yêu em trong từng suy nghĩ. Dù là tương đương thôi nhưng em cũng thấy vui rồi. Đừng nói chi em ơi, tình yêu không cần nói, chỉ cần cảm nhận thôi. Chúng ta sẽ được sống trong ngôi nhà đầy che thơ. Có khó không em ơi, nơi giấc mơ này xa xôi, thì anh xin đưa sự giấc mơ đó ở trong suy nghĩ anh mà thôi. À, dạ, em chưa có lịch xô, chắc tới chiều nay mới có ấy. Cái gì mà chuẩn vậy, nãy em có nói gì à? Cái này phải sao biết em muốn hai ký hay vậy? Hello anh Quốc. Những suy nghĩ trong em giờ đang chia làm hai. Một nửa trong em từng nghĩ chúng ta sẽ bên nhau trọn đời, nhưng nếu lỡ một ngày em nói lời chia tay, anh sẽ thế nào đây, em sống thế nào đây? Hãy để cho em được yêu, yêu anh trong từng suy nghĩ. Dù là tương đương thôi nhưng em cũng thấy vui rồi. Đừng nói chi em ơi, tình yêu không cần nói, chỉ cần cảm nhận thôi, anh nhi cũng đủ rồi. Nhiều khi em từng mơ ngồi một mình cười ngần ngơ, chúng ta sẽ được sống trong ngôi nhà đầy che thơ. Có khó không em ơi, nhờ giấc mơ này xa xôi, thì em xin đưa sự giấc mơ đó ở trong suy nghĩ em mà thôi. Dạ tại sáng em mới ngủ dậy á, em ngủ dậy rồi em post lịch đi. Mới mốt em sẽ post trước một ngày. Bây giờ trả lời trái tim cho anh đi, em có lấy đâu, em có lấy đâu mà ghi trả. Hãy để cho anh được yêu em trong từng suy nghĩ. Dù là tương đương thôi nhưng anh cũng thấy vui rồi. Đừng nói chi em ơi, tình yêu không cần nói, chỉ cần cảm nhận thôi, em nghĩ cũng đủ rồi. Nhiều khi em từng mơ ngồi một mình cười ngần ngơ. Chúng ta sẽ được sống trong ngôi nhà đầy che thơ. Có khó không anh ơi, nếu giấc mơ này xa xôi, thì em xin đưa sự giấc mơ đó ở trong suy nghĩ anh mà thôi. Em không có, em không có mà. Chơi toàn bất ngờ thôi. Đâu có lấy đâu mà ghi trả. Nó bị giật hả? Coi wifi anh có bị gì không á, mạng á. À em không có, em không có thì hello Khang. Bị giật hả? Coi có bị không? Không có, chắc mẹ bị gì á. Hello gì? Anh là ai từ đâu bước đến nơi đây dịu dàng chân phương? Anh là ai tựa như ánh nắng ban mai ngọt ngào trong sương? Ngắm anh thật lâu, con tim em yếu mềm. Hẹn hết lên chí. Lily đâu rồi ta? Hồi nãy thì lên sớm, rồi bây giờ đâu mất tiêu rồi. Thính từ đâu bay?